29. Phẩm tùy thuận. Lại nữa, thiện hiện, các đại Bồ Tát nên quán các pháp không hòa hợp, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không phân biệt, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không phá hoại, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không biến đổi, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không biểu hiện, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp theo hiểu biết, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp chỉ có trình bày giả danh, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp chỉ có thiết lập giả thuyết, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp chỉ giả tạo, không nơi chốn, không thời gian, cũng không thật sự có thể tuyên thuyết, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp chỉ có tánh tướng dụng hư giả, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không giới hạn, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc uẩn không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thọ tưởng hành thức uẩn không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn xứ không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc xứ không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thanh hương vị xúc pháp xứ không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tỷ thiệt thân ý giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thanh hương vị xúc pháp giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn thức giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn xúc không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tỷ thể thân ý xúc không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán địa giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thủy hỏa phong không thức giới không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhân duyên không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán vô minh không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não không hạn lượng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không tướng trạng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tướng thông đạt các pháp, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sự thanh tịnh của bồn tánh các pháp, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không nói năng, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không sanh vân vân, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không diệt vân vân, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp niết bàn vân vân, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp chân như vân vân, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không đến đi, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không mình và người, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp mình và người, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp bản tánh tịnh của phàm phu và thánh, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán vứt bỏ gánh nặng không phát triển lợi ích các pháp nữa, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không phương tiện, để tùy thuận bát nhã ba la mật đa. Vì sao? Vì bản tánh sắc uẩn không phương hướng không nơi trốn, bản tánh thọ tưởng hành thức uẩn không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhãn xứ không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhĩ tỷ thể thân ý xứ không phương hướng không nơi trốn, bản tánh sắc xứ không phương hướng không nơi trốn, bản tánh thanh hương vị xúc pháp xứ không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhãn giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhĩ tỷ thể thân ý giới không phương hướng không nơi trốn,
Bản tánh sắc giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh thanh hương vị xúc pháp giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhãn thức giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhãn xúc không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc không phương hướng không nơi trốn, bản tánh các thọ do nhãn xúc làm duyên sinh ra không phương hướng không nơi trốn, bản tánh các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sinh ra không phương hướng không nơi trốn, bản tánh địa giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh thủy hỏa phong không thức giới không phương hướng không nơi trốn, bản tánh nhân duyên không phương hướng không nơi trốn, bản tánh đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên không phương hướng không nơi trốn, bản tánh vô minh không phương hướng không nơi trốn, bản tánh hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ ưu não không phương hướng không nơi trốn. Lại nữa, thiện hiện nên quán các pháp tịch diệt át lạc để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không ái không lìa ái để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không nhiễm không lìa nhiễm để tùy thuận bát nhã ba la mật đa. Vì sao? Vì tánh chân thật của sắc uẩn không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của thọ tưởng hành thức uẩn không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhãn xứ không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của sắc xứ không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của thanh hương vị xúc pháp xứ không nhiễm không lìa nhiễm. Tánh chân thật của nhãn giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhĩ tĩ thể thân ý giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của sắc giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của thanh hương vị xúc pháp giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhãn thức giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhĩ tĩ thể thân ý thức giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhãn xúc không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhĩ tĩ thể thân ý xúc không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của các thọ do nhãn xúc làm duyên sinh ra không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sinh ra không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của địa giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của thủy hỏa phong không thức giới không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của nhân duyên không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của vô minh không nhiễm không lìa nhiễm, tánh chân thật của hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ ưu não không nhiễm không lìa nhiễm. Lại nữa, thiện hiện nên quán các pháp hoàn toàn thanh tịnh để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không dính mắc lìa dính mắc để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp giác ngộ bồ đề và phật trí để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp không vô tướng vô nguyện để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp lương dược từ bi là đứng đầu để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp từ chú phạm chú không chấp thủ không vượt qua để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp đối với các hữu tình không giận không hờn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán biển cả không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán hư không không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc uẩn lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thọ tưởng hành thức uẩn lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn xứ lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thể thân ý xứ lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc xứ lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thanh hương vị xúc pháp xứ lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thể thân ý giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thanh hương vị xúc pháp giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn thức giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn xúc lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa,
nên quán các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán địa giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thủy hỏa phong không thức giới lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhân duyên lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán vô minh lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ ưu não lìa các tướng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc uẩn không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thọ tưởng hành thức uẩn không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn xứ không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc xứ không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thanh hương vị xúc pháp xứ không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thiệt thân ý giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán sắc giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thanh hương vị xúc pháp giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn thức giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhãn xúc không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán địa giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán thủy hỏa phong không thức giới không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán nhân duyên không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán vô minh không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ ưu não không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán ánh sáng mặt trời chiếu soi không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tất cả âm thanh không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tất cả hữu tình không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán pháp lành chứa nhóm không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán các pháp đắc định không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tất cả Phật pháp không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tất cả pháp không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tánh không không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tất cả tâm và tâm sở không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tâm hành không giới hạn để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán pháp lành không chuyển biến để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán pháp bất thiện vô lượng để tùy thuận bát nhã ba la mật đa, nên quán tất cả pháp như sư tử giống để tùy thuận bát nhã ba la mật đa. Vì sao? Vì sắc uẩn như biển lớn, thọ tưởng hành thức uẩn như biển lớn, nhãn xứ như biển lớn, nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ như biển lớn, sắc xứ như biển lớn, thanh hương vị xúc pháp xứ như biển lớn, nhãn giới như biển lớn, nhĩ tĩ thiệt thân ý giới như biển lớn, sắc giới như biển lớn, thanh hương vị xúc pháp giới như biển lớn, nhãn thức giới như biển lớn, nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới như biển lớn, nhãn xúc như biển lớn, nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc như biển lớn, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như biển lớn, các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như biển lớn. Địa giới như biển lớn, thủy hỏa phong không thức giới như biển lớn, nhân duyên như biển lớn, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như biển lớn, vô minh như biển lớn, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ ưu não như biển lớn. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như hư không, thọ tưởng hành thức uẩn như hư không, nhãn xứ như hư không, nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ như hư không, sắc xứ như hư không, thanh hương vị xúc pháp xứ như hư không, nhãn giới như hư không, nhĩ tĩ thiệt thân ý giới như hư không, sắc giới như hư không,
thanh hương vị xúc pháp giới như hư không, nhãn thức giới như hư không, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như hư không, nhãn xúc như hư không, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như hư không, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như hư không, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như hư không, địa giới như hư không, thủy hỏa phong không thức giới như hư không, nhân duyên như hư không, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như hư không, vô minh như hư không, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não như hư không. Lại nữa thiện hiện, sắc như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Thọ tưởng hành thức như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhãn xứ như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Sắc xứ như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Thanh hương vị xúc pháp xứ như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhãn giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Sắc giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Thanh hương vị xúc pháp giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhãn thức giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhãn xúc như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Địa giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Thủy hỏa phong không thức giới như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Nhân duyên như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Vô minh như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não, như núi rượu cao, trang sức bằng các thứ xinh đẹp. Lại nữa thiện hiện, sắc uẩn như mặt trời xanh ánh sáng, thọ tưởng hành thức uẩn như mặt trời xanh ánh sáng, nhãn xứ như mặt trời xanh ánh sáng, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như mặt trời xanh ánh sáng, sắc xứ như mặt trời xanh ánh sáng, thành hương vị xúc pháp xứ như mặt trời xanh ánh sáng, nhãn giới như mặt trời xanh ánh sáng, nhĩ tỷ thể thân ý giới như mặt trời xanh ánh sáng, sắc giới như mặt trời xanh ánh sáng, thanh hương vị xúc pháp giới như mặt trời xanh ánh sáng, nhãn thức giới như mặt trời xanh ánh sáng, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như mặt trời xanh ánh sáng, nhãn xúc như mặt trời xanh ánh sáng, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như mặt trời xanh ánh sáng, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như mặt trời xanh ánh sáng, các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như mặt trời xanh ánh sáng, địa giới như mặt trời xanh ánh sáng, thủy hỏa phong không thức giới như mặt trời xanh ánh sáng, nhân duyên như mặt trời xanh ánh sáng, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như mặt trời xanh ánh sáng, vô minh như mặt trời xanh ánh sáng, hành thức danh sắc tục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não như mặt trời xanh ánh sáng. Lại nữa thiện hiện, sắc uẩn như âm thanh không giới hạn, thọ tưởng hành thức uẩn như âm thanh không giới hạn, nhãn xứ như âm thanh không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý xứ như âm thanh không giới hạn, sắc xứ như âm thanh không giới hạn, thanh hương vị xúc pháp xứ như âm thanh không giới hạn, nhãn giới như âm thanh không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý giới như âm thanh không giới hạn, sắc giới như âm thanh không giới hạn, thanh hương vị xúc pháp giới như âm thanh không giới hạn, nhãn thức giới như âm thanh không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý thức giới như âm thanh không giới hạn, nhãn xúc như âm thanh không giới hạn, nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc như âm thanh không giới hạn. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như âm thanh không giới hạn. Các thọ do nhĩ tỷ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra như âm thanh không giới hạn. Địa giới như âm thanh không giới hạn, thủy hỏa phong không thức giới như âm thanh không giới hạn, nhân duyên như âm thanh không giới hạn, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như âm thanh không giới hạn, vô minh như âm thanh không giới hạn, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não như âm thanh không giới hạn. Lại nữa thiện hiện, sắc uẩn như hữu tình, giới không giới hạn. Thọ tưởng hành thức uẩn như hữu tình, giới không giới hạn. Nhãn xứ như hữu tình, giới không giới hạn. Nhĩ tỷ thể thân ý xứ như hữu tình, giới không giới hạn.